Ai đã ghim vào những thân tre bao ký ức xót xa hơi mẹ. Ai đã du ngủ những dòng sông cùng em má chạy về hướng đông. Còn đã vẽ hình hài quê hương qua những khúc hát ru của mẹ. Còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa được nghe. Việt Nam quê hương ta đẹp lắm, mặc lửa khói xây xeo tháng năm. Người Việt Nam da nâu mắt